Ok. Hôm nay mình sẽ tự luyện cách phát âm đuôi s, is và z. Thì ở đây Google nó chỉ là sẽ phát âm là z khi mà tận cùng bằng còn trường hợp is là như thế này đây, và trường hợp z là những từ còn lại. Thì đối với cái trường hợp thứ hai thì bắt buộc là mình không phải học thuộc lòng, nhưng mà bắt buộc là mình phải luyện thật nhiều thì mình mới nhớ được. Riêng mình phát hiện, không phải mình phát hiện mà thực ra là mình đã tự tìm hiểu, thì mình thấy là thường thì thằng vô thanh sẽ đi với thằng vô thanh, thằng hữu thanh sẽ đi với thằng hữu thanh. Mọi người để âm này là mọi người để tay lên đàn cổ và phát âm thử thì sẽ thấy là nó không có rung cổ. Thì tương tự bốn bạn này mình cũng để tay lên cổ phát âm thử thì là không rung. Còn trường hợp này là rung thì sẽ dành cho những âm cũng rung như vậy. Lát nữa có một bài mình tự làm, mình tự luyện tập thì mọi người sẽ thấy rõ hơn. Tương tự như vậy với cách phát âm đuôi là ed, ed. Tương tự như vậy, bạn này phát âm là vô thanh đúng không, thì sẽ đi với đồng bọn vô thanh là hoàn toàn vô thanh. Trường hợp it thì nó đi với, hồi giờ như mọi người biết là t và d. Còn bạn sẽ đi với bạn hữu thanh. Lát nữa cái bài luyện tập mọi người sẽ thấy rất rõ. Rồi mình thử luyện tập nha. I felt like I had to prove something to my parents. Thì ở chỗ này nó sẽ phát âm là cây bút chì đâu nhỉ, guys rồi. Vì sao chỗ này mình lại phát âm là sao nó không ra đó, bị đơ rồi sao? Đây chỗ này chỗ này mình sẽ phát âm nó là vì cơ bản là cái từ này parents thì em cuối của nó là để tay vào phần cổ thì mình sẽ thấy là nó vô thanh, cho nên nó sẽ đi với vô thanh là I go to art school without their approval and I wanted to show them that I made the right choice. Cái này thì tra được luôn một cách phát âm nó sẽ ra. So là choice pronunciation. Okay. Choice. Cái đằng sau. So I overlooked. Thì chắc chắn thằng này phải phát âm là vì sao? Bởi vì âm cuối của nó là một âm vô thanh, để tay vào hàm cổ, không có rung, thì nó sẽ đi với thằng vô thanh là Tương tự như vậy, scholarships thì thằng này cũng là S, bởi vì âm cuối của nó là vô thanh. Every year I did little side jobs, bởi vì bạn này là b âm hữu thanh. I got it. So lots of extracurricular activities. Overworked myself. Overworked là làm việc quá sức.
Còn side jobs là những công việc thêm, extracurricular activities là dạng như là hoạt động ngoại khóa. Enjoyed. Exhausting. Rồi. Like I was. Cái này tra từ điển này nó sẽ tự động, tra các âm tự động nó sẽ là was. Check nhá. Was. Sao đây? Was growing and building myself and moving forward. I felt like I wasn't losing in a race. I was keeping toward the front, but the whole time my body was deteriorating. Deteriorating là kiểu như là worse là tệ hơn. Okay. It started with being tired all the time. Then I began to lose weight. Mình check xem cái lose này thì phát âm như thế nào nhé. Lose. Oh yeah, lose. Look at the key. Lose weight. Then little illnesses. Yeah, so we have is a cold, the flu, digestive problems. Hữu thanh cho nên mình sẽ là digestive problems, nghĩa là các vấn đề về tiêu hóa. I was creating posts. Hữu thanh đúng không? Như vậy bé này sẽ là with me all the time. Then last year I was diagnosed. Nhấn ở âm đầu. Diagnosed. Hữu thanh cho nên từ này mình âm là như vậy thì be diagnosed with có nghĩa là được chẩn đoán là, còn bạn thyroid cancer là ung thư tuyến giáp. It was curable and the surgery went well, but for the first time I was forced. Thì mình đoán phần từ forced thì âm cuối của nó sẽ là vô thanh. Đúng rồi, force. Thì xem nào, bởi vì vô thanh cho nên là bạn nhỏ này sẽ là forced to think about dying. Tôi buộc mình phải nghĩ về cái chết. I always, đây là wine, âm cuối là hữu thanh thì bạn bé này sẽ là always thought I wasn't afraid of death, but before my surgery I was scared. Hữu thanh tương tự như vậy, realized. Then I didn't want to die. I'm too young to die, so right now I'm taking a break for life. I just want to get healthy. I've moved. Hữu thanh mà đúng không? Back in with my parents. Again, parents. Yes. And my plan this year is cái này là is to have no plan. No obligations. Hữu thanh. No self-improvement. Nothing. It hasn't been completely peaceful. There are moments. Right? Vô thanh.
When I feel anxious. Bạn này là vô thanh, cho nên nha, anxious. Như với bạn chỗ này là sợ nặng, anxious. Chỗ này là sợ nặng này. Ngồi để chuẩn bị cho bài đọc này, ngồi ra hơi bị nhiều. Anxious, like I'm standing still. And anxious là lo lắng. Like I'm standing still and the world is going to without me and everyone else. Let's see else. Vì bạn này không phải là động từ else. Ok, else. Nên là mình phải tra các phát âm của bạn. Is doing something, studying, earning money, building a career, but I'm not. I'm just here. Bài này vừa luyện các phát âm đuôi và cả từ vựng mới cũng khá là hay ho nhỉ. Okay, I'll try one more time for the whole paragraph. I felt like I had to prove something to my parents. I'd gone to art school without their approval, and I wanted to show them that I'd made the right choice. So, I'm overworked myself in every possible way. I tried to qualify for scholarships every year. I did little side jobs and volunteer work and lots of extracurricular activities. I actually enjoyed being so busy, even though it was exhausting. It made me feel alive, like I was growing and building myself and moving forward. I felt like I wasn't a loser in the race. I was keeping toward the front, but the whole time my body was deteriorating. It started with being tired all the time. Then I began to lose weight. Then little illnesses, a cold, a flu, digestive problems. I was carrying pills with me all the time. I was carrying pills with me all the time. Then last year, I was diagnosed with thyroid cancer. It was curable, and the surgery went well. But for the first time, I was forced to think about dying. I always thought that I wasn't afraid of death, but before my surgery, I was scared. I realized that I didn't want to die. I'm too young to die, so right now I'm taking a break for life. I just want to get healthy. I've moved back in with my parents, and my plan this year is to have no plan, no obligations, no self-improvement, nothing. It hasn't been completely peaceful. There are moments when I feel anxious, like I'm standing still and the world is going on without me, and everyone else is doing something, studying, earning money, building a career, but I'm not. I'm just here. Okie dokie.